xưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai dèo chỉ sai tơ ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến xin con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nợ gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà. Trai đưa sang kiều vàng dù che cô dâu, ôi xôn xao khắp xóm làng ta hát vàng khúc ca rộn ràng. Kìa cô dâu đẹp xinh còn anh chú rể hiền ngoan, yêu nhau mới dài lâu dấu bao gian nan một lòng. Ru mừng cùng nâng ly bôi họ hàng về đây chung vui, đôi tân lan duyên thắm tình quê mãi bên nhau trọn đời. Ai dèo chỉ sai tơ ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nợ gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà yên vui. Ai dèo chỉ soi tơ ta nên vợ chồng đồng lòng, ta càng biến đông muối mặn gừng cay, anh ơi em vẫn thương hoài. Đầu năm sinh con gái cuối năm thêm cu tèo, đôi ta duyên nợ gió trời bên nhau trọn đời một lòng son sắc thủy chung. Chúc mừng chị ba cô tư anh sáu hai nhà, đầu năm vui đám cưới xuân về nhà nhà. Tình yêu thương em thật nhiều, làm sao em biết
cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cầu trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Ô em xem kìa đôi chiếc tranh cành âu yếm nhau ngôn ngữ khác thường. Anh như con bướm bên hoa đa tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thân xinh. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tính đây? Xin em yên lòng, anh thưa cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cao trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Hôm nay là ngày thăng tô, là ngày thủ tiên tố đẹp nhất nhằm ngày 25 tháng 2 năm 2023, nhằm ngày mùng 6 tháng 2 âm lịch năm Quý Mão. Tôi xin đại diện cho họ nhà trai, họ nhà gái xin trân trọng kính mời ông bà vô trong gia đình để làm lễ quan bài gia tiên và lễ quan bài của quý. Trước tiên mình thăm ngay ông bà, bây giờ tôi mời lại chào. Bây giờ trước khi bà ta xin kính chào cùng tập quý ông bà cô bác truyền cậu hỏa chị em quê hỏi nhà lời chào sách thẳng bức. Trước tiên khi làm cái chương trình này, tôi xin được phép giới thiệu với mọi nhà trai, cũng có là đầu tiên là có từ bao là ba chị chú rể, chính vì là mẹ của chú rể. Và xin cho một tràng pháo tay thật to. Và sau đây xin mời là những cái họ nhà gái giới thiệu thân tộc của ba đấy, thì biết biết trong tình hệ tình thương ngày hôm nay. Tay lên cho kịp, rồi dặn giúp con, dặn luôn. Rồi đúng rồi, mở cửa ra. Rồi cô dâu chú rể bước ra luôn. Rồi chú, rồi dẫn cô dâu ra chú rể. Rồi đúng rồi, rồi đây nè, kéo ra rồi có. Đúng rồi, rồi rồi cô dâu rể ra luôn, đúng rồi. Rồi cười cười lên, tươi tươi lên cho ơi, rồi cứ đi tự nhiên. Cứ cười cười lên, cứ đi ra ra trước luôn cô dâu rể ơi. Đúng rồi, ra trước luôn. Trời qua đây. Một xa, rồi chào mọi ông bà bên cô dâu, chào hai xa, tôi những người mòn xa, hai xa, rồi. Và xa đây, và tôi sẽ là những cho nhà ta xin kính chào ông bà, cô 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 bà, vậy là bên họ nhà gái là hôm nay là bên cô dâu chú rể cũng thứ nhất là có anh trai là anh Tư rồi đợi xíu nha.
ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Nhẫn chân thành ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Ghế giữa kia. Rồi bốn người giờ dậm ra là bốn người dậm ra là dở dậm ra là bốn người. Hai ba bốn đi hết đi. Tôi người đang ngày chúc mừng cha. Này thật sự. Xin chào quý vị. Chúng ta chấp hạnh phúc. Dạ ơi, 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 dạ
kính, mời cô chính dự chính. Rồi bốn người dâm đây là bốn người dâm đây là. Chú ơi, chú ơi, dâm đây là. 1, 2, 3, vô. Dạ, chị là chú hai cái hả? Ai gì vậy? Dạ, em mắc cỡ. Bốn người dâm đây là, bốn người dâm đây là. Dạ, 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 dâm đây là. Chú ơi, dâm đây là dạ. Chú rẽ, chú rẽ, chú rẽ. Rồi, vậy 10 vô 10 cùng ly kìa. Yeah. Rồi anh chị hai cùng ly luôn anh chị hai. Thôi mẹ ta. Rồi đưa thẳng tay ra. Rồi đưa thẳng tay ra. Rồi dịnh dịnh cái dịnh cái. Chú rẽ chú rẽ chú rẽ phụ rồi. Rồi cô dâu chú rẽ kính hướng về hai chị ba mời gụ. Rồi bốn người dâm đây nè, bốn người dâm đây nè. Hai chị cùng ly luôn, hai chị ba cùng ly giùm em luôn. Rồi chú rể ơi, nhìn ra dòng luôn chú rể ơi. Rồi cười lên nè. Bốn người dòng máy là bốn người dòng máy nè. Đi nào tiên, rồi nhìn ra luôn nè chú ơi, chú rể. Rồi nhìn ra nè, rồi đúng rồi. Rồi ok, rồi dâu rể xây quả đắp tạ hai lễ cúi đầu. Về hai cô mời rượu. Rồi căng ly ngủ đó, bốn người dầm đây là, cháu rể dầm đây luôn nè. Rồi chú thím dầm đây là. Thứ hai là xin mời rồi đây rồi
Cô dâu chú rể đáp tạ hai lễ, nhất lễ, nhị lễ, lễ thành. Chị sáu chị bảy mời rượu. Còn bốn người dành đây là bốn người dành đây là dành đây cái là hết luôn. Rồi nhìn lên rồi chị ơi, giờ đúng rồi, giờ rồi 1, 2 nè, giờ vui quá ơi. Rồi cười lên cô dâu ơi, cười nhăn nhăn luôn. Trời già nhiều quá rồi nè. Rồi chị ơi, già già xong rồi. Rồi bốn người dậm đây nè, bốn người dậm đây nè, dậm đây nè, dậm đi máy nè, dậm đây nè, cầm đi ngủ dậm đây nè. Rồi cũng đi. Hết ly luôn. Rồi luôn. Trời ơi, rồi không chứ chấm chấm rồi đây lại gì. Món lợn là rồi phải nghe từ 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 nha. Rồi cô dâu chú rể đáp tạ hai lễ, nhất lễ, nhị lễ. Rồi cười lên cô Chính ơi, dì Chính. Rồi rồi xong cầm hai tay cung kính mời. Rồi bốn người dành cho má này. Dạ dạ đây này, cô dâu ơi, chú rể ơi. Quần hoa xin mời chị mời quần hoa em. Để chú mời em gái của chị Nhi chị. Không có dựa đâu. Cười cô dâu. Cười đó thử. Rồi 1, 2, 3. Dạ xong. Rồi đẹp. Bà cầm ly ngủ đi, cầm ly ngủ đi. Rồi hai bà cùng ly luôn à. Rồi bốn người dậm đây này nè nè. Chưa chưa. À. Chưa chưa dậm dậm đây dậm đây bốn người dậm đây nè. Dậm dậm máy nè. 1, 2, 3 vô. Vô luôn nha. Dậm dậm à. Leo cho cô dâu cười cười lên ốc ơi. Rồi 1, 2 đây nè anh ơi, ốc ơi. Rồi nhìn ra con nè, đúng rồi, rồi 1, 2 nè. Dạ xong rồi, cảm ơn. Rồi thẳng tay. Rồi bốn người dầm máy nè, dầm đây nè. Chú rể 1, 2, 3 vô. Rồi cùng ly luôn. Rồi đây nè, nhìn đây nè, nhìn đây nè bé. Rồi nè, hai nè. Rồi xong rồi. Rồi xin chào mọi người. Qua chúng tôi chúc ngày hôm nay. Và bây giờ tới phần kế tiếp là xin mời cha mẹ bên họ nhà trai lên để đăng cho cô dâu chú rể thì ông bà để nhận ngày hôm nay là ngày vui nhất trên đời của cô dâu chú rể và chúc cho cô dâu chú rể được trăm năm hạnh phúc. Xin mời. Thank you.
Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Dập dình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đội tông, này đôi cuốc mộc mới, chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh.
thật đẹp như mơ. Đám cưới em là cô dâu. Đám cưới chủ sẽ là ai? Và sau một ngày mình sẽ là một gia đình, là cha mẹ tuyệt vời của những bé tươi xinh. Hạnh phúc ta cùng nâng ly. Cầu chúc trên con đường đi. Ngập tràn tình yêu mình chia sát bao vui buồn. Ta bên nhau tới đầu bạc răng long. Ngày cưới hạnh phúc. Làm để Chinh Chinh về làm dâu, cố nguyện cầu ơn trên hồng hân tam bảo mười phương chư Phật gia hộ cho gia đình được dâu hiền ghẻ thảo trong ngày hôm nay là ngày lễ thành hôn của đôi trẻ. Thì kính thưa quý vị, hôm nay đẹp qua đẹp phải đẹp cành, đẹp duyên đôi trẻ đẹp tình thông gia. Hôm nay xin họp chúc may tình trong cuộc khắc nghĩa dài trăm năm,
Vâng, kính thưa hoan nguyên hai họ cùng quý vị khách ý. Đến trước sân lễ chúng ta bây giờ, chủ hôn họ nhà trai, chủ hôn họ nhà gái cùng cô dâu chú rể xin chân thành cảm ơn quý vị và xin gửi đến toàn thể quý vị khách quý lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, thấm thoát trôi qua mùa xuân đã trôi qua, nhưng hoa vẫn nở bốn mùa xuân hạ thu đông, cũng như đôi bạn trẻ của chúng ta hôm nay, cũng như hai bông hoa đang hé nở mọi ngày vui tới, cũng là ngày lễ thành hôn của đôi bạn trẻ chúng ta. Cho những cất chim bay thấp ngân hà cho đôi bạn trẻ tìm về tổ ấm, niềm vui son sắc vẫn đợi chờ tháng năm, mong đợi bây giờ là đây. Kính thưa quý vị, trải qua thời gian quen biết tìm hiểu tình yêu giả phúc, hôm nay đôi trẻ Tấn Dũng và Chim Chim thật sự yêu nhau, tâm đầu ý hợp, đặc biệt là được sự đồng thuận đồng ý của cha mẹ đôi bên đã hợp cho đôi trẻ nên vợ thành chồng trong ngày hôm nay và tổ chức lễ cưới thành hôn tại Tư Gia, ấp Sô La 1, xã Tham Đôn, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng. Vâng, trong lúc công việc bề bộn tiếp đón cũng như chiêu đãi quý vị buổi chiều hôm nay, nếu có điều chi sai sót hoặc không được chu đáo, cũng mong quý vị cũng vì tình thương vết thương mà thông cảm bỏ qua cho gia đình. Gia đình xin chân thành cảm ơn quý vị và nhân dịp ngày hôm nay để đáp tạ tấm lòng ưu ái của quý vị khách quý đến chúc mừng ngày hôm nay, xin gửi đến quý vị hai lễ cúi đầu gọi là thay cho lời cảm ơn cúi đầu nhất lễ nhị lễ lễ thành. Vâng, kính thưa quý vị, không để quý vị chờ đợi lâu nữa, buổi lễ hôm nay đã hoàn thành, chúng tôi xin mời em cháu Tiếp Tân chuẩn bị chiêu đãi quý vị một buổi tiệc buổi chiều hôm nay. Chúc quý vị một bữa tiệc thật ngon và uống thật say để mừng cho đôi trẻ nên duyên vợ chồng trăm năm hạnh phúc kể từ hôm nay. Và vậy xin mời cô dâu chú rể bước đến vui rượu xong anh để kính cha mẹ đôi ta. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu.
muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc về
phố chợ thôn tháng, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân, bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thắm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bến sông, nhịp cầu đưa em qua Phú Đông, gặp người yêu bao năm ước mong, để huyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy
chào bái, đêm nay ta sai ta bái tăng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì. Thế nên anh phải cố gắng. Một bà ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài hồ ca. Yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ghé, dậy đi nè, để ăn cái gì cho nó. Rồi mình lần xe qua tới cửa mẹ cha. Một bài ca hay bên nhà các tham gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài hồ ca. Hôm nay xe hoa đưa em về, theo anh đi mai đây đô la sẽ mua xe hơi cho em.